Hi, xin chào quý anh chị cô bác đã đến với kênh điện tử Quảng Nam ha. Bữa nay thì em tiếp tục làm cái series sửa hộp máy may. Thì đây là một trong những cái hộp mà mình nhận ở trong cái video hôm bữa mình quay đó các bạn. Thì bạn nào quan tâm đến cái hộp này mà chưa xem những cái video trước thì mình có để ở trên cái góc phải, các bạn kích vào đó nó sẽ ra cái series sửa hộp máy may ha các bạn. Và mình cũng nói lại luôn là cái hộp này nó dành cho máy màu kim, và hộp này là hộp vi sinh của Yuki DL8700 đó các bạn. Và cái hộp này tình trạng bây giờ là của anh thợ máy, ảnh sàn bộ ruột qua lại hết rồi, cho nên dây nhợ gì ảnh cũng không cắm vào luôn. Đây hả các bạn, thì dây màn hình nó cũng đứt luôn rồi hả các bạn. Thì bây giờ em sẽ mở cái bo nguồn ra xem trước ha. Thì ở đây mình thấy thiếu hả các bạn, thiếu 6 con ốc vặn vào 6 con IGBT công suất motor hả các bạn. Thì điều này là khá là nguy hiểm đó các bạn, nếu các bạn cắm vào dùng thì nó dễ bị nổ IGBT á. Thì xem tình trạng cái bo nguồn trước ha các bạn. Thì ở đây em thấy cái bo nguồn này khá là mới, khá là bình thường. Còn IC nguồn này cũng mới luôn ha các bạn. Và bây giờ em sẽ kiểm tra chạm chập xem là nó có chạm chập gì không. Dùng đồng hồ kim để thang X1 ha các bạn. Thì đo cái nguồn chính đầu vào 300V đó các bạn. Một chiều nó lên và một chiều nó không lên là ok ha các bạn. Rồi như vậy là nguồn đầu vào không chập ha. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái nguồn 5V nó có chập lên kim hay không ha. Rồi ok luôn, không lên luôn. Như vậy là cái nguồn này còn khá là ok hả các bạn. Mình sẽ kiểm tra tiếp cái phần bo công suất. Thì cái bo công suất này nó bị mất cái jack cắm lên màn hình rồi nha các bạn. Thì ở đây mình thấy là người ta hàn cái dây vào luôn rồi, hàn cái dây màn hình vào luôn rồi. Rồi đây hả các bạn. Thì mình thấy cái bo này còn khá là mới ha. Giờ mình sẽ vệ sinh sơ đã. Rồi bây giờ thì mình sẽ kiểm tra con vi xử lý nó còn sống hay không, rồi mình phải tiếp tục làm việc được hay hả các bạn. Thì các bạn để quay đỏ ở chân số 1 và quay đen ở chân số 2, mà cái đèn nó còn đó, cái đèn của nó còn sáng như vậy là khả năng vi xử lý còn sống, tại vì nó không bị chập hả các bạn. Còn nó không đỏ là bị chập rồi hả các bạn. Tiếp theo là các bạn kiểm tra màn hình, con vi xử lý ở trên màn hình nó còn hoạt động hay không, rồi mới tiếp tục được hả các bạn. Thì các bạn tìm cho mình một cái nguồn 5V, các bạn cấp vào hai chân ngồi bìa các bạn. Đấy, nó còn lên như vậy là ok, còn sống hả các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tháo cái dây màn hình này ra, rồi vệ sinh sạch sẽ, rồi cấp nguồn vào, kiểm tra lại hả các bạn, kiểm tra lại nó có nguồn hay không. Rồi mình hàn cái dây nguồn 220 vào đây luôn hả các bạn, vào ngay cái chân AC đó các bạn. Rồi mình cắm nguồn hả các bạn. Đấy, nó nghe tiếng rờ le nó đóng như vậy là vi xử lý còn sống, và cái đèn nó còn đỏ như vậy là hoạt động ok hả các bạn, đầy đủ nguồn rồi hả các bạn. Thì cái bo công suất này mình nghĩ là còn ok ha. Và chỗ này nó có con IC này là nó IC hạ áp xuống 5V hả các bạn, cấp cho đầu dò đó các bạn. Và nó cấp cho con IC ổn áp 3V3 hả các bạn. Đây các bạn, nó hạ xuống 5V, nó cấp cho con IC ổn áp này đó các bạn. Nó hạ xuống 5V mà nó có cấp thẳng vào cái chân số 3 của con IC ổn áp 3V3 này luôn hả các bạn. Và cái chân xúc ra 3V3 là chân số 2. Và cái mức nguồn 3V3 này nó sẽ cấp cho vi xử lý để hoạt động hả các bạn. Rồi các bạn đo chuẩn như vậy là ok. Rồi tiếp theo là test cái bo nguồn hả các bạn, bo nguồn màn hình hả các bạn. Rồi mình đã cắm dây và cấp nguồn vào hết rồi, bây giờ đo ngay cái chân tụ đầu ra ha. Rồi như vậy là không được hả các bạn, nó dâng lên 75V là không được hả các bạn, bị lỗi phần hồ tiếp rồi. Thì nó bị như vậy thì các bạn phải rút nguồn ra ngay lập tức để cho nó tránh hư hại thêm những cái phần khác nữa ha. Thì lúc nãy giờ mình để ý là trên cái bo công suất, cái đèn ở trên cái bo công suất nó không còn sáng nữa hả các bạn. Đấy, nó chập chờn hả các bạn.
Như vậy là nó bị cái vấn đề gì rồi ha các bạn? Nó bị mất nguồn 15V hoặc là nó mất nguồn 5V gì ở trên bo công suất rồi. Bây giờ mình phải kiểm tra lại trên bo công suất trước đã hả các bạn? Còn trên bo nguồn này thì nó bị lỗi cái phần hồi tiết rồi nha các bạn. Đây, nó bị cháy con trở để cấp cho con ô tô quăng, cấp cho chân số 1 của ô tô quăng đó các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ bỏ qua một bên để làm cái bo kia trước ha, bo nguồn bo công suất trước ha. Rồi, sau một hồi mò mẫm thì đã phát hiện ra vấn đề đó các bạn. Thì rất là khó phát hiện hả các bạn. Nó bị hở chì ngay cái chân tụ lọc nguồn 15V hả các bạn. Và lúc thì nó có nguồn rất là ổn định, và lúc thì nó mất nguồn, cho nên rất là khó phát hiện hả các bạn. Các bạn nhìn thấy không? Rất là khó nhìn thấy hả các bạn. Thì mình chấm lại cái chì vào đó thì ngay chỗ đó các bạn đo nó phải có 15V ha. Thì nó hạ áp trực tiếp từ 300V xuống 15V. Rồi từ 15V nó mới qua một con IC nữa để hạ xuống 5V để cấp cho con IC ổn áp hả các bạn. Ổn áp 3V3 hả các bạn. Nên mình chấm hàng lại cái chỗ này. Rồi mình cấp nguồn hả các bạn. Rồi relay nhảy hả các bạn. Rồi có đèn báo hả các bạn. Có đèn báo tức là đã có nguồn rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem cấp mức nguồn để các bạn tham khảo ha. Chân số 1 và chân số 3 sẽ phải có 5V hả các bạn. Đấy, 4V91 cũng như 5V ha. Và đây là từ con IC hạ áp từ 15V xuống ha. Chỗ này phải có 5V nó cấp thẳng vào đó, 4V92 ha. Thì trên này là 15V cấp vào. Đấy, 14V88 ha. Vậy là ok. Như vậy thì bo công suất xem như là tạm thời là đã xong, và bây giờ mình sẽ quay qua làm cái bo nguồn ha. Rồi thì cái bo nguồn này nó bị lỗi cái phần hồi tiếp, nó dâng cái mức nguồn lên 75V nữa các bạn. Thì mình sẽ tua nhanh cái đoạn này, tại vì mình có cái video về sửa về cái nguồn này rồi. Thì bạn nào chưa xem cái cách sửa cái nguồn này thì các bạn bấm vào cái góc phải ở trên màn hình này. Mình có để cái video sửa cái nguồn này trong góc phải trên màn hình á. Bạn nào chưa xem thì bấm vào đó tham khảo ha. Thì việc đầu tiên thì em sẽ thay con auto quang và một con điện trở để cấp cho con auto quang hả các bạn. Rồi như vậy là em đã thay xong con auto quang và con điện trở rồi ha. Bây giờ sẽ đo lại cái nguồn đầu ra xem nó có chuẩn 32V hay không. Rồi đã có 32V, và bây giờ em sẽ tiếp tục kiểm tra cái nguồn 5V. Đấy, như vậy là không có 5V nữa các bạn. Như vậy là cái lúc mà cái mức nguồn nó dâng lên cao á, nó đánh thủng cái con IC hạ áp xuống 5V rồi ha các bạn. Con IC XL1509 hả các bạn. Đấy. Kiểm tra chân số 1 của IC XL1509 xem có nguồn cấp hay không các bạn. Đấy, có 31V rồi ha. Như vậy thì đầu ra không có thì con IC này đã tèo rồi ha. Bây giờ em sẽ tiến hành thay IC thôi. Đấy, đầu vào có và đầu ra là không có ha. Rồi đây các bạn, mình đi tìm con IC mới mình thay vào vị trí này ha các bạn. Rồi. Rồi, ok, mình vừa mới thay xong như mới hả các bạn. Như ring ha. Rồi, bây giờ mình sẽ cấp nguồn lại vào và test thử lại xem nó có nguồn 5V hay không, và lắp ráp vào để xem nó còn cái lỗi gì hay không ha. Rồi, em đã cấp nguồn có đèn báo hết rồi ha. Bây giờ em sẽ đo lại cái chân 5V đầu ra là chân số 2 bên này. Đấy, 4V97 hả các bạn. Chân này là cấp thẳng lên màn hình luôn ha các bạn. Như vậy thì bây giờ chắc chắn màn hình sẽ hiển thị rồi. Này, hai chân ngồi bị hai chân viền này đó các bạn. Đấy. Ok.
Và bây giờ em sẽ lắp ráp vào và hàn cái dây màn hình vào lại ha, và test thử xem nó còn cái lỗi gì không. Nhiều khi nó lỗi ở rất là nhiều lỗi hả các bạn. Rồi sau một hồi hì hục thì em nó cũng đã lên nguồn ha các bạn, và nó báo E17, tức là cái đầu máy mình nó bị nghiêng đó các bạn. Khi mà mình lật cái máy lên là nó báo E17 ha các bạn. Mình dựng đứng lên nè, mình dựng đứng lên và mình lắp motor vào hết luôn, mình test thử luôn lần ha. Rồi bây giờ em sẽ đạp cho nó chạy thử ha. Rồi ok, nó đã chạy. Bấm lại mũi. Rồi ok ha các bạn. Thì bây giờ mình sẽ đem ra mình gắn vào máy để mình test thêm xem cái chức năng lại mũi và cắt chỉ của nó hoạt động ok hay không ha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại quý anh chị các bác ở trong những video tiếp theo. Nhớ cho em xin một like và một đăng ký ha.